Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục trình bày về một yếu tố kỹ thuật nữa ở trong trò chơi game. Đó chính là sát thương nổ. Vậy thì để bắt đầu video clip này thì có lẽ đã có rất nhiều anh em băn khoăn về cái lượng sát thương nổ gây ra của pháo binh. Và đây cũng chính là một trong số những câu hỏi xuất hiện khi mà mình đã làm về cái video clip liên quan đến sát thương của các đơn vị. Thì sát thương nổ nó là một phần trong số các loại sát thương gây ra cho đơn vị xe tăng hoặc là cho đơn vị quân đội của đối phương. Thì chúng ta để ý rằng là tất cả những cái đơn vị về pháo binh đều có cái khả năng gây ra dạng sát thương nổ. Vậy thì sát thương nổ nó là cái gì và nó ảnh hưởng như thế nào? Nó có tác động đến các đơn vị ra làm sao và các yếu tố nào ảnh hưởng đến cái sát thương nổ? Thì đấy chính là cái video clip này đang muốn chia sẻ với các bạn. Rồi, trước tiên thì chúng ta phải hình dung là toàn bộ những cái đơn vị nào có tầm sát thương, tức là AOE này thì sẽ có khả năng gây ra sát thương nổ. Do đó là chúng ta có thể kiểm tra trong tất cả các kho xe của mình thì anh em chỉ có thể thấy được cái phần sát thương nổ này xuất hiện ở các đơn vị dạng pháo, ví dụ như là dàn phóng tên lửa, ví dụ như là pháo của đơn vị Liên minh tự do hoặc là Đảng Trật tự, nó đều có cái phần AOE, tức là bán kính gây ra sát thương nhá. Riêng pháo của sư đoàn tiên phong thì nó lại không có cái phần AOE này, tức là cái đơn vị pháo này không gây ra sát thương nổ. Ok, thế thì cái phần tiếp theo là cái công thức tính sát thương nổ. Nó sẽ được tính bằng là cái hệ số sát thương nổ cuối cùng sẽ bằng cái phần sát thương của viên đạn nhân với cái Q radius đó, cái AOE đấy là bình phương, sau đó chia cho 100. Đây là một công thức đã được tính toán rồi. Đó, thế thì toàn bộ những cái AOE mà anh em đang được nhìn thấy đây, cái bán kính sát thương này đấy là nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần sát thương nổ gây ra. Nhớ là trong cái công thức của chúng ta là phần bán kính sát thương nó sẽ được bình phương, sau đó là chia cho 100. Ok, thế thì ở đâu có cái phần tăng bán kính sát thương này? Chúng ta có thể có ở trong cái cấp bậc của đơn vị này. Cứ mỗi lần nâng cấp chúng ta sẽ có phần tăng bán kính sát thương. Đó, lên cấp bậc là Super Elite là đều được tăng bán kính sát thương, tăng bán kính sát thương. Ok, đấy, tăng bán kính sát thương này, được chưa? Ngoài ra thì chúng ta còn có một cái sĩ quan nữa cũng tăng được cái bán kính sát thương, đó chính là thần công sấm sét. Đó, thần công sấm sét là một trong những sĩ quan đầu tiên của 180 ngày có khả năng tăng được bán kính sát thương là Q radius lên đến 6% nữa. Sau đó là có thêm những cái kỹ năng khác. Đây, cũng thêm 6% nữa là tổng là 12% bán kính sát thương. Điều đó có nghĩa rằng là bán kính tăng lên càng lớn thì cái phần sát thương gây ra nó càng cao. Được chưa? Rồi, thế thì so sánh một chút về cái bán kính sát thương này, chúng ta sẽ thấy là dàn phóng tên lửa nó có là 7,65mm, 7,65m, còn pháo này nó sẽ có một cái con bán kính sát thương 7,87. Dĩ nhiên là pháo này của mình nó chưa được mắc tối đa bởi vì là nó còn thiếu mấy cái này nữa. Ok, đấy, dàn phóng tên lửa cũng vậy, nó cũng sẽ còn thiếu. Được chưa? Thì cái lượng sát thương gây ra của sát thương nổ gây ra thì chúng ta sẽ tính vào cái phần bán kính sát thương này. Ok, rồi, thế thì sát thương nổ có nghĩa là như thế nào? Như thế này, giả sử mình đang có một đơn vị dàn phóng tên lửa chẳng hạn, và mình đang bắn vào các đơn vị này. Đấy, các đơn vị của Hắc Quạ này chẳng hạn, hoặc bất kỳ đơn vị nào. Mình lấy ví dụ là một trong hai đơn vị này. Đầu tiên khi mình khai hỏa vào trong cái phần đơn vị Hắc Quạ này, thế thì bình thường các chiếc xe tăng của chúng ta nếu như bắn đạn bình thường là nó sẽ bắn một viên ra, trúng vào một viên của đối phương, trúng vào. Đấy, nhưng khi mà có phần sát thương nổ thì chúng ta sẽ thấy là một viên đạn của chúng ta khi bắn vào mục tiêu nó sẽ được sinh ra nổ lan sang những cái đối tượng xung quanh. Đấy, lan sang đối tượng xung quanh. Đây là phần bán kính này, anh em nhìn thấy đấy. Đó, thì khi chúng ta nhìn thấy là các vết đạn đây này, đấy là vết nổ lan ra xung quanh, tức là ngoài cái việc mà viên đạn gây ra sát thương trực tiếp cho kẻ địch khi trúng mục tiêu, thì nó còn có thêm phần bán kính gây ra, tức là đạn nổ ra xung quanh nữa. Thế thì với những cái mục tiêu mà càng nhiều đối tượng, ví dụ như là bộ binh này chẳng hạn, thì cái phần sát thương nổ gây ra nó càng lớn, tức là một viên đạn nổ của ông ta có thể gây ra được 3 đến 4 đơn vị lính xung quanh này. Đấy, đây này, 3 đến 4 đơn vị lính. Ví dụ trúng một đơn vị lính này, nó sẽ lan sang các đơn vị lính còn lại.
Đối với những cái đơn vị mà nó có ít xe tăng, ví dụ như là con xe SH chẳng hạn, nó chỉ có 4 xe thôi, thì lượng sát thương nổ gây ra của nó gây ra lên đơn vị này càng thấp. Đó, còn những đơn vị mà nó có nhiều xe, ví dụ như thế này, thì cái lượng sát thương nổ gây ra nó càng cao, bởi vì chúng một chiếc xe tăng chúng nó sẽ lan ra 4 con. Đấy, chiếc xe này nó sẽ lan ra, chiếc xe này nó sẽ lan ra. Được chưa? Như vậy là gì? Các đối tượng ở trong một đơn vị xe nó càng nhiều, ví dụ như cái này. Đấy, thì cái lượng sát thương bị ảnh hưởng bởi sát thương nổ nó càng lớn. Đây anh em nhìn xem. Đó là lý do giải thích tại sao mà những đơn vị bộ binh rất e dè và rất sợ các đơn vị dàn phóng tên lửa, bởi vì là cái tầm phá hoại của dàn phóng tên lửa nó rất lớn. Đó, anh em nhìn thế nhá. Đấy. Anh em nhìn các vết đạn đây này, chính là cái phần đạn nổ ra xung quanh. Đấy, đạn nổ rất nhiều, tên lửa bắn ra thì càng nhiều gây ra thì lượng sát thương nổ nó chồng lấn lên càng lớn. Ok. Đó, được chưa? Đó là lý do giải thích vì sao mà khi mà một đơn vị dàn phóng tên lửa hoặc là một đơn vị pháo bắn lên một chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực thì nó sẽ đau hơn là so với bắn lên một chiếc SH. SH nó chỉ có 4 đơn vị lính này thôi, trong khi đó xe tăng chiến đấu chủ lực thì nó lại là có 5. Đặc biệt là đối với những chiếc xe tăng hạng nhẹ chẳng hạn thì cái ảnh hưởng của sát thương nổ nó cực kỳ lớn nhá. Thế nên thành ra là lượng sát thương gây ra những đơn vị xe tăng hạng nhẹ bao giờ cũng cao hơn so với những đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là những đơn vị xe tăng hạng siêu nặng chẳng hạn. Đó. Rồi, thế thì để phòng chống được cái phần sát thương nổ này, chúng ta có một chỉ số nữa là chỉ số kháng sát thương nổ. Thế thì chỉ số kháng sát thương nổ này xuất hiện ở rất nhiều các đơn vị sĩ quan, ví dụ như là Percy chẳng hạn. Đấy, Percy này có phần kháng sát thương nổ lên đến 50%, hoặc là Thiên sứ ánh sáng đều có phần là kháng sát thương nổ này. Đấy, cho nên là đối với những đơn vị nào mà có nhiều unit ở trong một đơn vị thì chúng ta quan trọng nhất là cái phần kháng sát thương nổ. Còn đối với những đơn vị nào mà ít unit hơn thì chúng ta sẽ tập trung vào kháng sát thương nhiều hơn nhé. Rồi, có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hy vọng là cái clip này đã giúp ích được phần nào cho các bạn trong công việc là tính toán cũng như là gây ra được lượng sát thương lớn nhất cho các đơn vị về pháo binh, và xóa mù được một số những cái kiến thức cơ bản về trong trò chơi game này. Đó. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip liên quan đến series về kỹ thuật trong trò chơi game phần tiếp theo nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em. Goodbye.